Tôi thấy xác mình trên giường, sợ đến mức ngã xuống đất. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi nằm trên giường, có một vết rách sâu ở cổ, đang chảy máu. Chân trái cũng biến mất. Sau khi tôi phản ứng lại, nhanh chóng đi vòng quanh nhà một vòng. Không có ai trong phòng. Kẻ sát nhân đâu? Máu trên mặt đất vẫn chưa khô. Tôi đi đến cổng. Khóa cửa bị khóa ngược, cũng không có dấu vết bị phá hủy. Cửa sổ cũng rất chắc chắn, chỉ có cửa tầng hầm mở. Bên trong tối đen, không thấy ánh sáng. Lúc này đồng hồ kêu 2 tiếng. Đèn cũng sáng lên. Bằng ánh sáng lờ mờ, tôi mạnh dạn bước xuống. Có rất nhiều thứ trong tầng hầm. Trên cái bàn ở giữa cùng là chân tôi. Cơ thể tôi không thể ngừng run rẩy. Ánh nắng ban công chiếu vào và chiếu vào chân tôi. Vẫn còn sống nhưng chỉ đến tối nay. Bởi vì cơn ác mộng này, đó là những gì sẽ xảy ra trong tương lai. Từ tháng trước, tôi mua tấm nệm cũ này. Mỗi đêm tôi đều bước vào một giấc mơ. Thử nghiệm mấy lần, tôi đã đi đến kết luận. Chỉ cần ngủ trên tấm nệm này, có thể xuyên qua tương lai. Nhưng thời gian và thời gian của giấc mơ không chắc chắn. Và những người xung quanh cũng không nhìn thấy. Tôi dựa vào tấm nệm này để mua vé số. Tổng cộng kiếm được hơn 2 triệu. Sau đó tôi thuê một biệt thự. Điều duy nhất không thay đổi là tấm nệm này. Nhưng tôi không ngờ mình lại nhìn thấy xác mình. Kẻ giết người sẽ đột nhập từ tầng hầm vào tối nay. Tôi nhớ lúc đó tiếng chuông là 2 tiếng. Đó là 2 giờ sáng. Tôi chết rồi. Lúc đó máu trên mặt đất còn chưa khô. Vậy thời gian tôi bị giết chắc là sau 1 giờ. Nghĩ tới đây, tôi lập tức gọi điện thoại. Nhất Linh, hôm nay tớ đến chỗ cậu ngủ nhé. Nhất Linh là bạn thân nhất của tôi. Bên kia bối rối, nhưng may mắn là đã đồng ý. Nhưng khi cậu ấy thấy tôi di chuyển tấm nệm này, nhìn chằm chằm tôi, cậu đã kiếm được nhiều tiền và trở thành công chúa đậu. Ngủ không quen với giường rách của tớ à? Tôi do dự vài lần, cắn răng, kể lịch sử của tấm nệm này, nói hết cho cậu ấy nghe. Ý cậu là số tiền cậu kiếm được gần đây đều dựa vào tấm nệm này. Tôi gật đầu. Rồi tôi kể lại cho cậu ấy nghe giấc mơ của mình. Cô ấy càng nghe sắc mặt càng khó coi. Chuyện tốt cậu giữ lại, chuyện xấu nhớ tới tớ rồi, cậu ấy nói. Nhưng vẫn khóa hết cửa ra vào và cửa sổ lại. Lại cầm một con dao làm bếp ngồi ở cửa. Tối nay ngủ đi, tớ sẽ canh cho cậu ngủ. Yên tâm, dưới lầu là đồn cảnh sát. Tôi thở phào nhẹ nhõm, uống nửa viên thuốc ngủ. Sau đó liền hôn mê ngủ thiếp đi. Khi tỉnh lại, xung quanh tối đen. Trên giường trống rỗng. Bên trên mặt đất lại có một cái thi thể. Các đặc điểm trên khuôn mặt của tôi hầu như không thể nhìn thấy. Thiếu một nửa đỉnh đầu. Có một con dao sau lưng. Chân trái vẫn không có. Không đúng, Nhất Linh đâu? Tôi vội chạy vào phòng khách. Vừa đi ra ngoài lập tức dừng lại. Chỉ thấy chân tay rời khỏi mặt đất. Có một sợi dây quanh cổ, bị treo trên trần nhà. Lắc lư nhìn tôi. Tôi thở gấp. Hai chân không ngừng run rẩy. Bỗng nhiên nhớ ra, chỉ có 1 tiếng. Lúc đó là 1 giờ sáng. Trước khi tôi đi ngủ là 10 giờ tối. Và thời gian chết là 1 giờ sáng. Thời gian ở giữa chỉ là 3 giờ. Kẻ giết người chính trong thời gian 3 tiếng này mới vào được. Sắp không kịp rồi, tôi phải tỉnh lại. Tôi giơ tay tự cho mình một cái tát. Nhưng trong mơ không cảm thấy đau đớn gì cả. Nếu không tỉnh lại thì chết thật rồi. Bỗng nhiên nhớ tới bộ phim từng xem. Tôi cắn răng, tôi nhảy xuống từ cửa sổ. Hãy để tôi thức dậy. Bùm, tôi ngã xuống đất. Răng cửa ngứa ran dữ dội, đau đớn. Nhất Linh nghe thấy tiếng động và chạy đến. Cau mày, không phải cậu đã uống thuốc ngủ rồi sao? Sao lại dậy sớm vậy? Tôi thức dậy, không thể quan tâm đến những thứ khác. La lên mấy giờ rồi? Gần 12 giờ rồi. Sao vậy? Tôi vội vàng kéo Nhất Linh, báo cảnh sát. Báo cảnh sát? Có lẽ là sắc mặt của tôi quá khó coi. Cậu ấy không hỏi gì cả, quay người đi báo cảnh sát. Mở loa ngoài, 110. Có chuyện gì không? Có người muốn giết chúng tôi. Mau đến đây, giờ là 12 giờ. Các bạn ở đâu? Bây giờ có an toàn không? Tôi run lên vì sợ hãi. Nhất Linh nhanh chóng báo vị trí. Sau đó nói với tôi rằng họ sẽ đến sớm. Cậu mơ thấy gì rồi? Tôi kéo cậu ấy trốn vào phòng ngủ, khóa cửa sổ, còn kéo qua bàn chặn ở cửa. Cậu và tớ đều chết rồi. Lúc 2 giờ tối nay, mặt cậu ấy trắng bệch, nhìn vào điện thoại di động. Cái gì? Chỉ 1 lát thôi. Tôi gật đầu, nói với cậu ấy mọi chuyện trong mơ.
Xin lỗi, tớ không nghĩ nó sẽ làm cậu dính phiền phức. Trong nhà rất yên tĩnh. Nhất Linh im lặng một lúc, vẫy tay, thôi. Vẫn chưa chết đâu. Ngoài ra, cảnh sát sẽ đến sớm. Hai chúng tôi sợ hãi. Toàn bộ quần áo của tôi ướt đẫm mồ hôi. Khoảng 20 phút sau, nghe tiếng gõ cửa. Có phải các bạn đã báo cảnh sát không? Chúng tôi dọn bàn và mở cửa phòng ngủ. Cửa vào có phải các bạn vừa mở không? Hai chúng tôi trông thật ngu ngốc. Cảnh sát chỉ vào cổng. Cửa vào đã mở chết khi chúng tôi đến. Có một nữ cảnh sát thấp bé ngồi xổm ở cửa nhìn. Đứng lên xác nhận là bị cậy ra. Trong nháy mắt, cả hai chúng tôi đều lạnh, giống như rơi vào hầm băng. Cảnh sát sau đó đã ghi chép đơn giản. Nhất Linh nói cô cảm thấy có người đang theo dõi, cho nên mới báo cảnh sát. Tôi không nghe lọt tai một lời nào. Nhìn khóa cửa, chân run lên. Nó bị cậy ra khi nào? Khi chúng tôi trốn trong nhà và gọi cảnh sát. Nếu muộn hơn một bước, ước tính những gì giấc mơ đó sẽ trở thành hiện thực. Chuyện này đã xảy ra. Chúng tôi cũng không dám ở lại đây nữa. Cuối cùng chuyển nệm đến khách sạn ở. Ở đây nhiều người lắm, ở dưới còn có bảo vệ, nên an toàn hơn một chút. Bận rộn đến trưa, Nhất Linh nhíu mày và nằm trên nệm. Cậu nói tớ ngủ trên này. Có thể thấy tương lai không? Tôi long trọng nói với cậu ấy trong giấc mơ. Người khác không thể nghe thấy giọng nói của cậu, cũng không thấy cậu. Nếu cậu muốn thức dậy nhanh chóng, tự tử trong giấc mơ. Về phần có thể mơ thấy hay không, tớ cũng không rõ. Kể từ khi mua lại tấm nệm này, chỉ có tớ tự sử dụng thôi. Và rồi Nhất Linh ngủ thiếp đi, trong khi tôi đang gật gù canh cửa. Nghe thấy một tiếng động lớn phía sau. Nhất Linh ngã từ trên giường xuống đất, mặt trắng bệch. Cậu mơ thấy gì? Ngày mai chúng ta còn sống không? Tớ không nhìn thấy tương lai. Không thấy tấm nệm này không có tác dụng với cậu sao? Tớ nhìn thấy quá khứ. Tớ quay lại 4 ngày trước, rồi nằm mơ suốt 4 ngày. Vậy thời gian trong mơ của cậu có giống với thực tại không? Thậm chí còn lâu hơn ngoài đời thực. Có vẻ như thời gian của cậu ấy quay ngược lại với tôi. Sau đó tôi quay người nằm xuống, để tôi đi xem còn thấy gì nữa không. Tôi đã uống 2 viên thuốc ngủ, ngã xuống giường. Chờ tôi mở mắt ra, lại là một cảnh khác. Tôi bị trói vào ghế. Trước mặt là một người đàn ông thấp bé. Một nửa khuôn mặt của anh ta bị che bởi khẩu trang, cầm một con dao lên, nhìn tôi như chết. Tao nhìn chằm chằm vào mày. Trong vòng chưa đầy 1 tháng đã lấy 4 vé số. Đừng nói điên rồ nữa. Lão tử không tin vào nệm gì cả. Nếu mày không nói, chỉ chờ gặp Vương gia thôi. Nhìn thấy con dao đó sắp đâm vào. Tôi nhanh chóng quay đầu nhìn, vô tình nhìn thấy những con số trên đồng hồ. Đây là 1 tuần sau. Tôi nhanh chóng đi ra ngoài. Cửa sổ bị vỡ một lỗ. Là cửa sổ bị đập vỡ rồi xông vào. Trong nhà truyền đến tiếng lật hộp lật tủ. Một bên lật một bên mắng. Tôi vào phòng ngủ. Tương lai tôi đã hết hơi rồi. Đột nhiên tầm mắt lại đột nhiên rơi vào một mảng bóng tối. Sau đó từ từ xuất hiện ánh sáng. Nhất Linh thấy tôi thức dậy. Cậu lại mơ thấy gì nữa? 7 ngày nữa tớ sẽ bị giết ở biệt thự của tớ. Nhưng hình như tớ biết hắn là ai rồi. Mặc dù hắn che mặt, nhưng tớ chắc chắn anh ta là chủ của cửa hàng xổ số. Cậu nói cửa hàng xổ số bên cạnh nhà cậu phải không? Tôi nhớ mấy ngày trước không phải là đóng cửa rồi sao? Phải, cửa hàng đóng cửa rồi. Chúng tôi cũng không thể tìm được ông chủ. Đột nhiên tôi nghĩ, Nhất Linh nói với tôi rằng cậu ấy đã nhìn thấy quá khứ khi anh ấy đang ngủ. Nhất Linh, ngủ trên nệm đi. Trở về quá khứ để tìm nhà ông chủ. Nếu hắn vì tiền, vậy nếu tôi có thể chủ động làm quen với anh ta, có lẽ tôi có thể có một chút sức sống. Nghe lời cậu vậy. Và rồi Nhất Linh uống thuốc, ngủ say. Nhìn cách cậu ấy ngủ, tôi đột nhiên phát hiện cổ áo có mấy sợi tóc trắng. Có lẽ là 2 ngày này Nhất Linh sợ hãi. Nghĩ đến đây, tôi định đi vệ sinh rửa mặt một chút. Vào nhà vệ sinh, trên gương đột nhiên phản chiếu hình bóng của tôi. Chuyện gì vậy? Mấy ngày nay không soi gương. Tại sao tôi đột nhiên có nhiều nếp nhăn và tóc trắng như vậy? Mắt cũng bị lõm xuống. Khi tôi thắc mắc, đột nhiên nghe thấy tiếng động bên ngoài. Chắc là Nhất Linh đã thức dậy. Tôi chạy nhanh qua. Nhất Linh thế nào? Cậu có thấy nhà ông chủ không? Thấy rồi. Tớ vừa ngủ thiếp đi liền nhanh chóng đến cửa hàng xổ số ngồi xổm. Hắn sau giờ làm, tớ theo anh ta về nhà anh ta. Tuyệt vời, không nên để muộn. Hãy đi tìm anh ta ngay bây giờ. Tôi theo Nhất Linh đến một khu phố cổ rất tồi tàn. Sợ hãi đến tầng hầm của phòng. Nhất Linh đi đến một tầng hầm và dừng lại, ra hiệu tôi là ở đây. Cậu chắc chứ? Sao hắn lại sống ở đây?
Chắc chắn rồi, tôi đã nhìn thấy anh ta trong giấc mơ của mình, mang theo cơm mở cửa vào rồi. Tôi nhẹ nhàng đặt tay lên cửa, chuẩn bị gõ cửa. Cánh cửa đột nhiên bị đẩy ra. Tiếng mở cửa đột ngột. Trong tầng hầm im lặng, làm cho tôi không khỏi lạnh người. Sau đó là một mùi thối rữa. Chúng tôi mạnh dạn bước vào. Đèn trong nhà tối. Hình như không có ai, trên mặt đất đầy rác. Có một thông báo sa thải trên bàn. Hóa ra anh ta không phải là chủ cửa hàng xổ số, mà là một người chỉ có thể thuê được tầng hầm. Đột nhiên một tiếng hét của Nhất Linh làm tôi giật mình. Cậu xem đi, dưới giường có cái gì không? Tôi nhìn theo tầm mắt của Nhất Linh. Tôi mơ hồ nhìn thấy một thứ giống như chân người. Trên đó còn có chất lỏng nề nhựa. Hai chúng tôi lập tức nổi da gà. Lúc này tôi lại nghe thấy tiếng bên ngoài. Chẳng lẽ là hắn trở về rồi? Tôi không dám kéo Nhất Linh đi thẳng ra cửa chính, sợ đụng phải người đó. Được, tầng hầm có một cửa sổ nhỏ. Chúng tôi bước lên bàn và chui ra. Toàn thân không thể run rẩy, gọi trực tiếp cho cảnh sát. Cảnh sát nói với chúng tôi là đến ra ngay. Chúng tôi chạy đến khách sạn khóa chặt cửa ra vào và cửa sổ, mới dám thở phào nhẹ nhõm. Sau đó ở khách sạn vài ngày, lúc lướt điện thoại nhìn tin tức về vụ bắt giữ hung thủ. Hung thủ thấy tội phạm giết hại thiếu nữ. Mặc dù khuôn mặt của kẻ giết người đã được khảm, nhưng tôi vẫn nhận ra quần áo của người đó.